Tạng Chúa đã cùng ban ơn gìn giữ cho hội thánh của mình phước trong suốt 57 năm qua. Thật hơn 57 năm về trước thì không ai có thể hình dung được cái vùng đất Vĩnh Phước hoang sơ với một số dân biết đổi mà có thể xuất hiện một ngôi nhà thờ khang trang đẹp đẽ như chúng ta thấy hiện nay. Sau 13 năm cưu mang và gây dựng bởi Hội Thánh Nha Trang, từ năm 1949 đến năm 1962, Hội Thánh Tin Lành Vĩnh Phước chính thức được thành lập vào năm 1962. Cho đến nay năm thứ 57, qua 3 lần mua đất, hiện nay mặt bằng của Hội Thánh có tổng diện tích hơn 2.500 m2, đã được xây dựng nhà thờ, khu cơ đốc giáo dục 3 tầng, nhà sinh hoạt rộng rãi và tư thấp. Quản nhiệm Hội Thánh qua các thời kỳ có từ năm 1962 đến năm 1968, truyền đạo Nguyễn Hữu Tươi, từ năm 1968 đến năm 1978, mục sư Huỳnh Sĩ Hùng quản nhiệm Hội Thánh lần thứ nhất. Từ năm 1979 cho đến năm 1982, mục sư Kiều Tỏ. Từ năm 1982 đến năm 2002, mục sư Huỳnh Sĩ Hùng quản nhiệm Hội Thánh lần thứ hai. Từ năm 2003 đến 2007, mục sư Lê Cát Huy. Từ năm 2007 đến 2014, mục sư Phan Văn Cử. Từ năm 2015 đến năm 2019, mục sư Nguyễn Đồng Minh và hiện nay là mục sư Nguyễn Công Nghĩa. Cảm ơn Chúa đã sai 8 tôi tới ngày đến quản nhiệm Hội Thánh từ ngày thành lập cho đến ngày nay, tùy thời điểm để đáp ứng nhu cầu phát triển của Hội Thánh. Bên cạnh đó có sự trợ giúp của các phó quản nhiệm và các phụ tá quản nhiệm như sau: mục sư nhiệm chức Đinh Thuận, mục sư nhiệm chức Nguyễn Huỳnh Hữu Nghĩa, mục sư nhiệm chức Nguyễn Đức, mục sư nhiệm chức Nguyễn Hoàng Thanh Lâm, và trải qua các nhiệm kỳ chấp sự hầu vị Chúa. Từ thời kỳ đầu Hội Thánh chỉ có vài ban ngành phục vụ và sinh hoạt, thì ngày nay sau 57 năm thành lập Hội Thánh Vĩnh Phước, ngoài mục sư quản nhiệm, ban trị sự chấp sự 12 người đã phát triển thành 12 ban hoạt động và 20 ban phục vụ hoạt động tốt trong các hoạt động của Hội Thánh. Ngoài ra còn có các điểm nhóm và khu vực của Hội Thánh Vĩnh Phước: điểm nhóm Núi Sạn nay là Hội Thánh Núi Sạn, điểm nhóm Lương Sơn nay là Hội Thánh Vĩnh Lương, điểm nhóm Mỹ Tiến nay là Hội Thánh Công Chính Thanh Hóa, điểm nhóm Đầm Vân Ninh Hòa, Hội Nhánh Vĩnh Hòa,